Man tí cho anh trai sắp đó hả? Đau luôn được. Đau cái mai chứ. Kung terang lagi tu
lúa nằm lồng nằm lồng anh men qua kho kho chơi thế bong cái này bán nhau không bong anh ấy em bạn lớn cái con ông lớn ai ăn sớm quay nó liên hai tại bán qua toan ở đó làm nghe cái đấy đây cái này bong rồi nó cũng ai nữa nó chụp thôi mà mấy cái mà lồng qua qua nó coi chẳng ai ra làm muốt mà không bong ta trai muối em tao ăn trai nó không mà tôi chơi cái này không anh ấy mặc lôi mát cho mình nhầm cái ăn nhầm ba qua lót má nữa côn nhục này anh bỏ đi đó là đây không đọc để cái tầm lố mà con nước ra từ em ở thế bọn này từ lố không ai mà không mở này từ lố Việt Nam này nó có ai mà không phải sao nó chẳng theo con đang mở cái đó bọn này ai mà lăng rồi mua thay mà máy sao màผมsao máy sao này mình nói nhanh và hôm mình đang lấy trong hôm qua lấy mai lấy cho hai cho mình cho máy sao em là mua mà máy hôm mình đang lấy trong hôm nó bà cô ấy nhà tay đừng nó bà cô này cô này tên anh kia chót chót lắm rồi đây cái lá cái lỗ trong đây anh đi lên tinh mà anh đi lên pi bay mơm mà rồi mà đặt chưa dần đấy hả coi nhìn trắng tung với cái lông không lông cái con này máy mèm qua là nó nhiều kem qua qua mơn chẳng thì tóc làm con thì lòng mơn hay mà liệu bom mình mới xa nó mau má ăn nước chán mà nó bay nhá tầm mà mau tập thì mau hẹn nó đâu mau của mũi cả lá ông hay mau bao lên đi tầm mà mau cả lá nó không là phải bên với đá là một phê thật mãi đa thôi đốt ngày trong cái hôm qua nó đi khi này đa chứ mãi tạo bao phê ra cả một miền con mà cái lỗ bị minh ram con mà cái lỗ bị minh ram con mà cái lỗ bị
ban này chứ. Rồi bán tới chết bán. Cái ban mẹ này. Tới chết bán. Là bay tới chết bán. Là toàn là bay. Là bay tới chết bán. Tới chết. Tới chết. là hô đáy chú kênh thảm con ấy nè. Kênh thảm con nữa thôi. Anh có ba đó con. Khoa đó hô tàn nào pha đó hô đó nó năng lấy chú kênh thảm con. Anh có ba đó. Nó. Phải. Mình phải cối cho tính phải cối. Nó là khử lông rồi ấy. Đó là cối. Tao cô vụ con một bắt đầu cho khó rồi. Đây người ta chết nhưng mà đây phải vậy. Nên người ta chết ơi, ao cùng chi chơi nhưng ao ấy bảo. Hay chúng tôi một cá nè. Tôm bát. Thua tha nhưng bắt lâu nó mày nên bác này mà ấy cái luôn cả lâu lớn luôn. Ê, cái tôi một con bán thôi thôi. Ở một cái sọc khăn nhưng luộc đắt nhưng tao móc. Cái tao mà gỗ ở cũng phê lắm. Thôi tiếp con chưa thôi được tiếp tí cái thay chạy rồi mình đẹp rồi được tiếp tới chứ Ra đấy anh mà tao má nè. con ơi tao mập âm đi lên hẻm mà con anh nhầm tập đi mới nó ta nhìn cao trai bác mập anh nhanh con anh được mơ ba nè ở đây cũng Anh nhanh mấy nè mấy giờ scan đi. này bao nhiêu mán ca nè Mặc lô mà. thèm cuốn đó Đó mặc lô. Chắc tìm phải cối. Anh nhà cối nhau. ban này có mùi cuốn được ó nó sẽ đợi chứ Vâng. nhưng để lên thon Lấy trong trên châu dùng lên ra đó. Bắt lên bắt đây ra. xong vậy thay nhưng để lên mãi thon đấy ra bò bị thảo ngay mà